mừng bạn đến với Ship Team. Kể từ khi vòng tròn Thanh Lãng đi vào hoạt động, đã có những thay đổi nhất định diễn ra trong ngành công nghiệp giải trí. Đồng thời rất nhiều sự chấn chỉnh sắp xếp mới cần thực hiện đối với các chương trình tạp kỹ game show. Thiên Hướng Thượng cũng không là ngoại lệ. Ngày hôm nay, đồng hành cùng Ship Team, mời các bạn cùng theo dõi. Chương trình Thiên Hướng Thượng với uy tín và danh tiếng hơn 10 năm, nhận được sự theo dõi ủng hộ của đông đảo khán giả. Năm 2016, Vương Nhất Bác gia nhập gia đình Thiên. Chính thức nâng số lượng người dẫn chương trình lên 4 người. Sự non trẻ tươi mới của anh ấy kết hợp với sự lão luyện uyên bác của đàn anh tiền bối tạo nên sức hút rất riêng trong nhiều năm qua. Tuy nhiên, năm 2021 đánh dấu cho cột mốc thanh lọc tổ chức nhân sự mạnh mẽ nhằm quản lý văn hóa, thiết lập lại sự vững mạnh và trong sạch. Theo đó, chính sách về việc cần có chứng chỉ hành nghề dành cho các đối tượng liên quan cũng được ban hành. Danh tính của Vương Nhất Bác được thay đổi từ MC chuyển sang vị trí khách mời, bởi vì anh ấy chưa có giấy chứng nhận người dẫn chương trình. Dàn host của chương trình hiện tại chỉ có tên của Hàm và Đại Trương Vĩ. Dường như đó cũng là cách thức hợp lý và an toàn nhất lúc này mà nhà đài Mango TV và gia đình Thiên có thể làm để bảo vệ cậu em út. Ngay lập tức cộng đồng cư dân mạng dấy lên những xôn xao vì rất có khả năng Nhất Bác sẽ không xuất hiện thường xuyên trong các số tiếp theo, vì sự vắng mặt của anh vào ngày 5 tháng 9 vừa qua. Tuy nhiên, số lên sóng mới nhất vào ngày 12 tháng 9, Vương Nhất Bác tái xuất khiến cho người hâm mộ vỡ òa. Anh ấy còn dẫn theo người bạn thân thiết chung đội là Bubu đến góp vui. Hàm ca cũng chào sân với diện mạo đầy khác lạ. Anh ấy đã cạo râu sạch sẽ, tạo cho gương mặt nét sáng sủa trẻ trung hơn rất nhiều, đây vốn là điều chưa có tiền lệ. Nhiều người nói rằng cũng tương tự như việc cắt tóc, nó mang lại ý nghĩa cho một khởi đầu mới, một hy vọng mới, một khí thế mới. Vị trí lên hình cũng được sắp xếp lại. Trước khi chuyển sang làm khách mời, Nhất Bác đứng dẫn chương trình bên cạnh Đại Trương Vĩ. Khi trở lại với tư cách khách mời, anh ấy được bố trí đứng cạnh Hàm ca. Chủ đề lần này là về hip hop. Đối với Vương Nhất Bác mà nói, anh ấy sẽ giống như cá gặp nước vậy. Thoạt nhìn, chủ đề và sân khấu có vẻ được thiết kế dành riêng cho Nhất Bác. Nhưng theo như phản hồi từ khán giả và netizen, vai trò của anh ấy trong chương trình chưa thực sự đủ tỏa sáng đúng với mong đợi của người xem. Tại sao vậy? Mặc dù làm về chủ đề vô cùng sôi động và hấp dẫn, các đoàn student đến từ Chiết Giang, Hồ Nam cũng tới tham gia, nhưng ở đâu đó vẫn còn những khoảng trống trong cảm xúc của các fan tinh ý. Hẳn nhiên, Thiên Hướng Thượng không thể phủ nhận mức lưu lượng cao của chương trình chính là Vương Nhất Bác. Phần lớn sự đóng góp, bình luận đều đến từ fan và fandom của anh ấy. Họ đã đồng hành ủng hộ ngay từ những ngày đầu tiên. Bởi vậy, nhất cử nhất động của anh ấy đều nằm trong sự quan sát tỉ mỉ cũng là điều dễ hiểu. Và đây cũng là lần các fan của Nhất Bác lên tiếng thẳng thắn như vậy, thậm chí còn muốn idol nghỉ việc. Nếu như các chủ đề khác trước đó, Nhất Bác luôn ngoan ngoãn kiệm lời ở bên phụ trợ các anh bằng kỹ năng điêu luyện của mình. Với một chủ đề mà Nhất Bác am hiểu, từng có kinh nghiệm làm đội trưởng liên tiếp 2 mùa bước nhảy đường phố như thế này thì khác. Thời lượng tương tác và tham gia của Nhất Bác không tăng lên mà còn bị giảm rõ rệt. Các clip do người hâm mộ của Vương Nhất Bác tổng hợp đã chỉ rõ. Trong 3 số gần nhất có sự xuất hiện của anh ấy. Đầu tiên, duy trì ở mốc thời gian 26 phút. Số tiếp theo vẫn có thể xuất hiện trong 11 phút. Riêng thời gian xuất hiện với chủ đề Street Dance của Vương Nhất Bác vỏn vẹn 8 phút 18 giây. Đã bao gồm sự trò chuyện giữa anh ấy với Hàm ca, Đại Trương Vĩ và các khách mời. Có cảnh quay một khách mời đại diện khi đang nói, ánh mắt liên tục nhìn về phía Vương Nhất Bác, hai bên bày tỏ sự thấu hiểu, đồng cảm. Nhưng khi Nhất Bác chuẩn bị nói, đầu tiên Hàm lên tiếng, sau đó Đại Trương Vĩ trả lời. Anh ấy được nói một từ, đúng, nhưng trong nét bối rối có lẽ vẫn còn có điều muốn nói. Khán giả cũng cảm thấy rõ ràng rằng hai MC chính là Hàm và Trương Đại Vĩ khi tiếp cận chủ đề khiêu vũ đường phố, cả hai chỉ có thể dừng lại ở mức độ giao lưu trao đổi với khách mời. Sự mở rộng hay chia sẻ trong nghề của đội trưởng Vương vẫn luôn là điều kỳ vọng và mong đợi đối với hầu hết khán giả có chung đam mê hip hop. Cộng đồng mạng còn so sánh được lượng rating của chương trình khi có mặt Vương Nhất Bác và khi vắng mặt. Trong 2 ngày lên sóng gần nhau, ngày 29 tháng 8 và ngày 5 tháng 9. Quả nhiên có sự chênh lệch đáng kể. Vương Nhất Bác tham gia số ngày 29 tháng 8 đã thực sự thu hút sự quan tâm yêu mến của khán giả.
dù việc chấp hành tuân thủ nghiêm túc các quy định và yêu cầu đề ra là điều hoàn toàn đúng đắn cần ủng hộ. Thế nhưng khán giả, các fan và người hâm mộ vẫn luôn là người quyết định chất lượng và thành công của một chương trình. Ship tin mong rằng huynh đệ Thiên Thiên sẽ dành tặng cho khán giả nhiều điều bất ngờ thú vị hơn nữa trong thời gian sắp tới. Hoặc chúng ta cũng có thể hy vọng về sự quay trở lại đầy hứa hẹn của Vương Nhất Bác trong vai trò danh dự người dẫn chương trình chuyên nghiệp.